Xin chào các khán thính giả yêu quý của chúng tôi. Tôi là Duy Nghĩa. Tôi là Mai Vân. Chào mừng đến với chương trình Bốc Xoài FM. Đêm nay là một đêm nhạc đặc biệt với chủ đề quay ngược thời gian trở về với tuổi thơ. Các bạn sẽ được thưởng thức những bài hát từ xưa, những bài hát từ thời 90-2000, những bài hát mà 8X, 9X của chúng mình mỗi lần nghe lại đều cảm thấy rất thổn thức. Những bài hát mà thời bọn mình vẫn còn trẻ trâu đấy á. Chỉ có em trẻ trâu thôi, chị hơi bị trưởng thành đấy. Ồ thế á, thế nào gọi là trưởng thành? Hồi đấy chắc nghe nhạc hip hop giống kiểu em thôi. Còn lâu, nghe thì giả cho mà nghe này. Nói đến nhạc của những năm 90, không thể không nhắc đến giai đoạn làn sóng xanh. Đây là giai đoạn đáng nhớ của nhạc Việt. 20 năm sau chiến tranh, một thế hệ mới trưởng thành, ngành băng đĩa Sài Gòn khi đó đã phát triển tới đỉnh cao của kỷ nguyên băng cassette. Những nghệ sĩ danh tiếng thế hệ trước hoặc đã rút lui, hoặc xuất cảnh để trở thành ca sĩ hải ngoại. Khoảng trống ấy là cơ hội tuyệt vời cho những gương mặt mới, trong đó có rất nhiều ca sĩ Hà Nội, những người trước đây vẫn ở thế yếu so với nhạc trẻ Sài Gòn. Làn sóng xanh ra đời vừa đón đầu được nhu cầu xếp hạng bài hát theo kiểu MTV vốn rất rầm rộ trên báo đài khi đó, vừa là bệ phóng của cả nhạc sĩ và lẫn các ca sĩ nữa. Khán giả rất nhiệt tình gửi thư bầu chọn, mong được nghe lại bài hát mình thích. Các khúc mới ra đời đều đặn hàng tuần, ai cũng có cơ hội trong một môi trường âm nhạc quá đỗi rộn ràng. Bản tin thời sự văn nghệ trên các báo xoay quanh những gương mặt bỗng nhiên sáng chói. Hồi đấy bố mẹ chị hay mua đĩa CD của kiểu nhạc sĩ Thanh Tùng này hay là ca sĩ Mỹ Linh này. Nhà em thì lại toàn nghe xem nào, nghe Lam Trường này, Hồng Nhung này. Đúng là các nghệ sĩ ngày xưa nhỉ, mỗi người một vẻ, mỗi người một dòng nhạc, chả ai giống ai. Công nhận kiểu nghe đến giọng của ai là biết ngay ca sĩ nào ấy nhỉ. Thật không đấy? Thật mà. Thế bật luôn bài này nhá, xem nghe có biết là bài nào của ai hát không nhá. Ok, chơi luôn. Ok. Có đúng không là giấc mơ, người sống riêng quen nghi ngờ, tình chỉ là giấc mơ. Đời lắm lúc quen hơn hờ, thì có đúng không là ý thơ, cứ thế ta mong chờ, tình chỉ là giấc mơ. Ngoài kia mây đen về rất nhanh, từng cơn gió cuốn xoay đám lá úa. Không tôi vẫn còn, không tôi vẫn chờ, không tôi vẫn đợi mãi một tình yêu. Yêu không nghi ngờ, yêu không hơn hờ, yêu vẫn yêu người mãi. Này anh ơi, xin hãy tin, tình yêu đó sẽ mãi trở về anh. Tình yêu đó sẽ mãi không hề phai.